Ok, hãy cùng gỡ rối vấn đề này. Chào mừng mọi người đến với một chuyến deep dive mới. Nếu lướt một vòng mạng xã hội lúc này và gõ từ khóa về Cardano, bức tranh hiện lên chắc chắn sẽ tràn ngập những lời gièm pha. Ồ, chắc chắn rồi. Đâu đâu cũng thấy. Kiểu như những bình luận mỉa mai gọi đây là một chuỗi Marcos Chain, hay những bài đăng phân tích dài ngoằng về lý do tại sao mức giá $0,16 của ADA lại là dấu chấm hết. Nói trắng ra thì tâm lý thị trường đang vô cùng bi quan. Đúng. Nhưng mà này, nếu chúng ta tắt mạng xã hội đi và nhìn vào các báo cáo của những tổ chức tài chính hàng đầu ở phố Wall, hay xem xét kỹ lưỡng mã nguồn đang được đẩy lên các kho lưu trữ, thì chúng ta lại thấy một thực tế hoàn toàn trái ngược. Một sự trái ngược đến mức khó tin. Hàng triệu đô la đang được rót vào, các ngân hàng truyền thống đang bắt tay hợp tác và những bản cập nhật công nghệ khổng lồ đang dần hình thành. Đây chính là ví dụ kinh điển của việc giá trị thực một nẻo nhưng thị trường lại đồn thổi một mèo. Sự sai lệch giữa tiếng ồn bên ngoài và những gì thực sự đang được xây dựng bên trong hiện đang ở mức cao nhất mọi thời đại. Và đó chính là nhiệm vụ của chúng ta hôm nay. Giữa một đại dương thông tin nhiễu loạn và biểu đồ giá đang ở mức thấp, chúng ta sẽ lọc ra những tín hiệu thực sự tích cực, những tín hiệu mang tính bullish từ kho dữ liệu khổng lồ của dự án. Từ những bản nâng cấp kỹ thuật phức tạp, dòng tiền tổ chức cho đến một mô hình quản trị chưa từng có. Chính xác. Làm thế nào mà một dự án bị truyền thông chế bài tới tả lại đang ngấm ngầm thiết lập những cột mốc có thể định hình lại toàn bộ ngành công nghiệp blockchain? Chị nghĩ sao về việc chúng ta bắt đầu từ những tin đồn trước? Ý kiến hay đấy. Để hiểu được những cột mốc khổng lồ đó, có lẽ chúng ta phải dọn dẹp những lớp sương mù của mạng xã hội trước đã. Kiểu như là cắt qua những tiếng ồn ấy. Đúng vậy. Bởi vì sức mạnh và bản lĩnh của một dự án không được đo bằng những lúc thị trường bùng nổ. Nó thể hiện rõ nhất qua cách ban lãnh đạo đối mặt với tin đồn thất thiệt và cách họ xử lý những khủng hoảng thực sự. Nói về tin đồn thì thời gian qua đúng là một vở kịch. Có một làn sóng thông tin bịa đặt cho rằng nhà sáng lập Hoskinson đang chuẩn bị bỏ của chạy lấy người. Kiểu như rời bỏ dự án hoàn toàn. Thật nực cười. Mọi chuyện đi xa đến mức ông ấy phải đích thân lên tiếng, gọi đó là sự hư cấu hoàn toàn, và những lời nói dối trắng trợn. Mà chị biết không, những tin đồn này được thêu dệt từ các đoạn video cũ, bị cắt xén khỏi ngữ cảnh ban đầu để tạo thuyết âm mưu. Dễ hiểu thôi, Internet mà. Nhưng câu chuyện lố bịch này thậm chí còn lan ra ngoài bong bóng crypto. Trong dữ liệu của chúng ta có ghi nhận một việc rất buồn cười. Một tài xế taxi ở tận London cũng hào hứng kể cho khách nghe về việc lãnh đạo của Cardano sắp nghỉ hưu. Chà, câu chuyện người tài xế taxi đó thực sự là một minh chứng hoàn hảo cho thấy tâm lý đám đông dễ bị thao túng như thế nào. Lời đồn đi xa thật sự. Vâng, khi giá của một tài sản giảm, bộ não con người tự động tìm kiếm một lý do, một vật tế thần để giải thích cho sự thua lỗ đó. Việc dập tắt tin đồn thì dễ, chỉ cần một phát ngôn. Nhưng cái cách mà những thực thể đứng sau hệ sinh thái này xử lý một cuộc khủng hoảng bảo mật thực sự liên quan đến tiền thật của người dùng mới là thứ đáng để mổ xẻ. Tôi hoàn toàn đồng ý. Và đó là một vụ việc không hề nhỏ. Gần đây, giao thức SeconFi hoạt động trên mạng lưới Polkadot đã bị tấn công. Thiệt hại khá nặng nề. 2,4 triệu đô la, tương đương khoảng 16 triệu ADA bị bòn rút thẳng từ 374 ví của người dùng. Trong lịch sử không gian crypto, khi một vụ hack tương tự xảy ra, phản xạ của các dự án thường rơi vào hai thái cực. Một là họ chối bỏ trách nhiệm. Đúng, kiểu tuyên bố rằng đó là rủi ro của tài chính phi tập trung, người dùng tự chịu. Còn hai là họ dùng quyền lực tập trung để đảo ngược toán độ lịch sử số cái. Chuẩn luôn. Thuật ngữ gọi là rollback để lấy lại tiền, giống hệt cách Ethereum từng làm trong quá khứ với vụ hack DIO. Và anh thấy đấy, cả hai cách đó đều mang lại hệ lụy thảm khốc cho niềm tin. Nhưng ở đây, MURGO, một trong những thực thể sáng lập cốt lõi của Cardano, lại có một nước đi khiến nhiều người ngỡ ngàng. Họ đã làm gì? Thay vì bỏ mặc hoặc đề xuất rollback, họ quyết định rút lui hoàn toàn khỏi nhóm quản trị cốt lõi, hay còn gọi là Pentat. Lý do để dồn 100% nhân lực và nguồn lực vào một chiến dịch kéo dài 2 tuần nhằm khôi phục tài sản cho những nạn nhân của SeconFi. Điều hấp dẫn ở đây là cơ chế đằng sau quyết định đó. Chị có thể giải thích rõ hơn không? Chúng ta đều biết nguyên tắc tối thượng của một blockchain phi tập trung là tính bất biến. Một khi giao dịch đã nằm trên khối, nó là vĩnh viễn. Nếu anh sửa đổi lịch sử để cứu 374 người, anh lập tức phá hủy niềm tin của hàng triệu người khác vào tính toàn vẹn của hệ thống. Một sự đánh đổi quá đắt. Những gì EMURGICO làm là một thử nghiệm tiên phong. Họ tìm cách bồi thường và khôi phục tài sản cho người dùng hoàn toàn thông qua các nỗ lực ngoài chuỗi. Hoặc bằng cách sử dụng các quỹ hỗ trợ. Chính xác. Mà không hề can thiệp vào tính bất biến của blockchain. So sánh rất hay. Việc rút khỏi nhóm Pentadat ban đầu khiến thị trường hoảng loạn, đẩy giá ADA giảm 5%. Nhưng bản chất thực sự của nó lại là một minh chứng về tính trách nhiệm cao độ. Họ không hy sinh nguyên tắc phi tập trung,
nhưng cũng không bỏ rơi người dùng. Hành động này dập tắt hoàn toàn luận điệu cho rằng đây là một hệ sinh thái vô chủ, không ai quan tâm. Giải quyết khủng hoảng niềm tin bằng hành động là một điểm cộng khổng lồ. Chắc chắn rồi. Tuy nhiên, niềm tin không thôi thì chưa đủ để vận hành một mạng lưới trị giá hàng tỷ đô la. Bản thân lớp hạ tầng công nghệ phải đủ sức gánh vác tương lai. Và đây là lúc chúng ta phải nhìn vào những nâng cấp mã nguồn đang diễn ra. Nguồn dữ liệu của chúng ta chỉ ra một sự tiến hóa khổng lồ về mặt công nghệ, bắt đầu với cái tên Ouroboros Leios. Ồ, bản cập nhật lớn đây. Testnet công khai của giao thức đồng thuận thế hệ mới này được gọi là Musashi Dojo đã chính thức ra mắt vào ngày 23 tháng 6 năm 2026. Đây không phải là một bản cập nhật nhỏ giọt đâu. Chúng ta đang nói đến hơn 705.000 dòng code mới. 705.000, một khối lượng công việc khổng lồ. Và tâm điểm của bản cập nhật này là khả năng xử lý các giao dịch song song. Mô phỏng cho thấy nó sẽ tăng thông lượng của layer cơ sở lên gấp 60 lần, đẩy tốc độ từ mức 200 lên hơn 1.000 giao dịch mỗi giây, tức là 1.000 TPS. Cụ thể thì việc xử lý song song này giải quyết nút thắt cổ tra như thế nào thôi chị? Hãy hình dung cơ chế xử lý giao dịch truyền phống giống như một siêu thị lớn, nhưng chỉ mở duy nhất một quầy thanh toán. Kiểu gì cũng kẹt cứng. Đúng vậy. Dù nhân viên thu ngân có thao tác nhanh đến mấy, mọi người vẫn phải xếp thành một hàng dài qua chờ đến lượt mình. Đó là xử lý tuần tự. Những gì Ouroboros Leios làm mở thêm hàng chục quầy thanh toán hoạt động cùng một lúc. Nó phân loại khách hàng dựa trên giỏ hàng của họ để đảm bảo không ai bị kẹt lại phía sau. Khái niệm cốt lõi ở đây là nó tách biệt quá trình xác thực giao dịch ra khỏi quá trình tạo khối. Tức là thay vì bắt một node phải làm tất cả mọi việc cùng lúc thì công việc được chia nhỏ ra và xử lý đồng thời. Chuẩn luôn. Tăng tốc độ lên gấp 60 lần quả thực là một con số khổng lồ. Nhưng khoan đã, từ những gì tôi quan sát trong ngành này, tốc độ cao thường đi kèm với rủi ro sụp đổ hệ thống hoặc lỗ hổng bảo mật chết người. Bài toán thực sự họ đang giải quyết là làm sao để chạy cực nhanh mà smart contract trên đó không bị hacker bòn rút như vụ SecondFi vừa rồi, đúng không? Chính xác. Nếu chỉ nhanh mà không an toàn thì cũng vô nghĩa. Lập luận của anh rất sắc bén. Việc đưa thông lượng lên hàng ngàn TPS không khó nếu anh chịu hy sinh sự bảo mật phân quyền. Đó là lúc chúng ta phải nhắc đến một sự kiện quan trọng. Sự kiện gì vậy? Cộng đồng vừa thông qua một khoản ngân sách khổng lồ lên tới 66,68 triệu ADA để phát triển các công cụ bảo mật hợp đồng thông minh. Đáng chú ý nhất là dự án có tên Blaster. Blaster, nghe khá ngầu. Công cụ này sử dụng một phương pháp gọi là xác minh hình thức, Formal Verification. Đây chính là mảnh ghép để giải quyết triệt để sự đánh đổi giữa tốc độ và bảo mật. Xác minh hình thức. Hãy làm rõ chỗ này một chút. Test lỗi thông thường giống như việc đã cho một người nộm ngồi vào ô tô rồi đâm thử vào bức tường xem chiếc xe có nát không. Nếu nát thì sửa. Nhưng xác minh hình thức thì khác phải không? Hoàn toàn khác. Nó giống như việc ta dùng các phương trình vật lý lượng tử và toán học để chứng minh chiếc xe đó không thể bị biến dạng dưới mọi lực tác động trước cả khi nó kịp lăn bánh khỏi nhà máy. Sự so sánh đó rất chuẩn xác. Thay vì chờ đợi hacker tìm ra một kịch bản tấn công hiểm hóc nào đó, phương pháp này cho phép các lập trình viên chứng minh bằng logic toán học chặt chẽ. Nghĩa là dùng toán học để khóa chặt mọi kịch bản. Đúng thế. Chứng minh rằng đoạn code của họ hoạt động chính xác tuyệt đối theo thiết kế và không tồn tại bất kỳ lỗ hổng nào. Sự kết hợp giữa cỗ máy tốc độ Leios và hàng rào bảo mật toán học của Blaster tạo ra một nền tảng hạ tầng cực kỳ vững chắc. Hơn thế nữa, họ còn đang ráo riết chuẩn bị cho một đợt nâng cấp hệ thống lớn Van Rossum Hard Fork hay Protocol 11.0. Các node điều hành mạng lưới hiện đang được yêu cầu cập nhật lên phiên bản 11.0.1. Và mục tiêu trực tiếp của bản nâng cấp này là tối ưu hóa hiệu suất của hợp đồng thông minh Bluetooth. Cũng như bổ sung thêm các tính năng mã hóa cấp cao nữa. Rõ ràng, một dự án đang đẩy ra hàng trăm ngàn dòng code, chuẩn bị hard fork và tối ưu hóa ở mức độ này thì không thể bị gọi là một dự án đã chết được. Công nghệ là nền móng, nhưng toán học hoàn hảo hay code chạy nhanh không đồng nghĩa với việc sẽ có người sử dụng. Bài toán muôn thuở. Có vô số dự án công nghệ xuất sắc nhưng vẫn chết yểu vì thiếu thanh khoản. Sự phát triển hạ tầng này chỉ thực sự mang ý nghĩa bullish khi nó bắt đầu thu hút được dòng tiền thông minh. Tuyệt vời! Đến đây mọi thứ mới thực sự thú vị. Và đó chính xác là điểm tiếp theo chúng ta cần đi sâu vào. Dòng tiền từ các định chế tài chính lớn, những người mặc vest ở phố Wall, họ không di chuyển vốn dựa trên việc ai chửi rủa ai trên mạng xã hội. Họ dựa vào sự thẩm định rủi ro khắt khe. Chắc chắn rồi. Và những tín hiệu từ nhóm này đang cực kỳ rõ ràng. Hãy nhìn vào quỹ Bitwise 10 Crypto Index ETF, mã BETW. Đây là một quỹ đầu tư thụ động theo dõi 10 tài sản mã hóa lớn nhất. Trong đợt tái cơ cấu danh mục hàng tháng gần đây nhất, có một sự kiện rất đáng chú ý. Bitwise vẫn quyết định giữ lại đồng ADA trong rổ tài sản của họ, với tỷ trọng 0,39%. Nhiều người nhìn vào con số 0,39% và cười khẩy vì cho rằng nó quá nhỏ. Đúng, nhưng điểm mấu chốt không nằm ở con số đó.
Điểm mấu chốt là để dọn chỗ, thuật toán tái cơ cấu của quỹ này đã loại bỏ hoàn toàn Polkadot và Avalanche, hai dự án được coi là đối thủ cạnh tranh sừng sỏ nhất của Cardano. Họ đã bị đá bay khỏi danh mục. Việc ADA sống sót qua đợt thanh lọc thuật toán tàn nhẫn của một quỹ ETF lớn trong khi các đối thủ bị loại, giống như việc giữ được chiếc ghế VIP trong một câu lạc bộ độc quyền vậy. Nó chứng tỏ thanh khoản, vốn hóa và mức độ ổn định của dự án vẫn đáp ứng được các tiêu chuẩn khắt khe nhất của phố Wall. Nếu chúng ta liên kết sự sống sót thuật toán đó với bức tranh toàn cảnh, thì hành động của CME Group lại càng củng cố thêm vị thế này. CME Group, sàn giao dịch phái sinh khổng lồ đó sao? Đúng vậy, một trong những sàn lớn và lâu đời nhất thế giới. Họ vừa ra mắt các hợp đồng tương lai ADA, tiêu chuẩn và vi mô, tức là micro. Việc niêm yết này mang một ý nghĩa biểu tượng và thực tiễn khổng lồ. Kiểu như một con dấu chứng nhận. Trong mắt các nhà quản lý quỹ truyền thống, nó đặt Cardano ngồi chung mâm với Bitcoin và Ethereum, những tài sản hiếm hoi có hợp đồng tương lai trên CME. Các quỹ hưu trí hay ngân hàng đầu tư không quan tâm đến những tính năng cường điệu. Họ quan tâm đến tính tuân thủ quy định pháp lý và sự an toàn. Chuẩn luôn. Hạ tầng giao dịch phái sinh chuẩn mực và sự an toàn hệ thống là ưu tiên hàng đầu của họ. Triết lý chặt mà chắc, dựa trên các bài nghiên cứu bình duyệt học thuật nghiêm ngặt của dự án thứ, từng khiến họ bị giới đầu cơ chỉ trích là quá chậm chạp, giờ đây lại đang trở thành tấm giấy thông hành hoàn hảo để bước vào thế giới tài chính truyền thống. Rất chính xác. Và sự thâm nhập này không chỉ dừng lại ở giao dịch phái sinh. Công nghệ cốt lõi của họ đang thực sự được ứng dụng vào ngành ngân hàng bán lẻ. Một bước đi đột phá. Banh. Mục tiêu của họ: mã hóa hay tokenize, một lượng tiền gửi bán lẻ trị giá lên tới 250 triệu bảng Anh. Cơ chế đằng sau thương vụ này mới là thứ đáng kinh ngạc. Công nghệ bằng chứng không kiến thức Zero Knowledge Proof hay ZKP. Việc các ngân hàng truyền thống muốn sử dụng blockchain để giảm chi phí và tăng tốc độ giao dịch là điều ai cũng biết. Tuy nhiên, họ luôn vấp phải một rào cản chí mạng. Quy định bảo mật dữ liệu khách hàng đúng không? Vâng, cực kỳ nghiêm ngặt. Sổ cái blockchain thì công khai mọi thứ, điều mà không một ngân hàng nào chấp nhận được. Zero Knowledge Proofs chính là lối thoát cho bài toán này. Để dễ hình dung, cơ chế Zero Knowledge Proof giống như việc tôi muốn chứng minh mình trên 18 tuổi để được vào một quán bar. Nhưng thay vì đưa cả thẻ căn cước có ghi rõ địa chỉ nhà, tên cha mẹ và ngày tháng năm sinh cho nhân viên bảo vệ xem, thì tôi chỉ đưa ra một loại bằng chứng toán học được mã hóa. Bằng chứng này xác nhận 100% tôi đủ tuổi hợp pháp. Nhưng nhân viên bảo vệ tuyệt đối không thể biết thêm bất kỳ thông tin cá nhân nào khác của anh. Đúng, hoàn toàn ẩn danh phần dữ liệu nhạy cảm. Chính xác. Nó cho phép Monument Bank xác thực và xử lý các giao dịch trị giá 250 triệu bảng Anh trên nền tảng blockchain, tận hưởng tốc độ và tính minh bạch, nhưng không làm lộ bất kỳ dữ liệu nhạy cảm nào của khách hàng. Đây là cây cầu nối hoàn hảo giữa thế giới tài chính tập trung, đầy quy định và công nghệ phân quyền DeFi. Rõ ràng là họ đang đánh chiếm mảng tài chính truyền thống rất bài bản. Nhưng ngay trên sân nhà, khát vọng mở rộng DeFi, tài chính phi tập trung cũng đang bùng cháy dữ dội. Trong dữ liệu có đề cập đến một bản đề xuất khổng lồ mang tên Prime. Một đề xuất đầy tham vọng. Đề xuất này kêu gọi rút 120 triệu ADA, tương đương khoảng 19,2 triệu đô la, trực tiếp từ quỹ kho bạc của mạng lưới. Mục tiêu duy nhất của số tiền này là kích thích thanh khoản, đẩy tổng giá trị bị khóa TVL của hệ sinh thái DeFi lên mốc hơn 200 triệu đô la. Thật sự là một cú hích lớn. Đích thân cho Hoskinson đã công khai ủng hộ đề xuất này bằng một bình luận LFG đầy phấn khích trên mạng xã hội. Thậm chí ông ấy còn gọi 2026 là năm được ăn cả ngã về không, do or die đối với toàn bộ mảng DeFi của Cardano. Nó đánh dấu một sự chuyển dịch chiến lược cực kỳ quyết liệt. Sau gần một thập kỷ miệt mài trong phòng thí nghiệm để xây dựng phần móng nhà, đảm bảo mọi thuật toán đồng thuận và hợp đồng thông minh đều hoàn hảo, giờ là lúc họ tung tiền để mua đất sự chú ý, thu hút người dùng và thanh khoản. Tuy nhiên, điều khiến tôi tò mò nhất lại nằm ở cách hệ sinh thái này vận hành. Tốc độ công nghệ, ngân hàng đối tác hay quỹ hàng chục triệu đô la. Tất cả những thứ này cần một bộ não điều phối. Trở lại thời kỳ đầu, một nhóm các nhà sáng lập sẽ quyết định mọi thứ. Nhưng hiện tại, Cardano đang bước vào kỷ nguyên mà cấu trúc quản trị phi tập trung, DAO mới là người nắm quyền sinh sát. Và việc trao quyền lực này trực tiếp vào tay cộng đồng đang tạo ra những diễn biến vô cùng bất ngờ, thậm chí là có phần sốc với những người đứng ngoài. Cú sốc lớn đó, quản trị phi tập trung hoàn toàn luôn đi kèm với sự khó đoán phải không? Chắc chắn rồi ạ. Khi anh trao quyền quyết định ngân sách trực tiếp vào tay những người nắm giữ token, anh phải chấp nhận rằng kết quả đôi khi không đi theo ý muốn của những người lãnh đạo nền tảng. Vậy, tất cả những điều này có ý nghĩa gì? Lấy ví dụ về sự kiện Cardano Summit 2026, đây vốn dĩ là hội nghị thường niên hoành tráng nhất của mạng lưới. Ban đầu, Cardano Foundation đã lên kế hoạch và đề xuất tổ chức sự kiện này tại Singapore.
Rất hoành tráng. Nhưng khi đưa ra biểu quyết on-chain, cộng đồng những người nắm giữ token đã thẳng thừng bỏ phiếu không. Họ từ chối cấp quỹ từ kho bạc mạng lưới. Kết quả là Summit 2026 tại Singapore bị hủy bỏ hoàn toàn. Một quyết định gây chấn động nội bộ lúc đó. Nhìn bề ngoài, việc một cộng đồng tự tay hủy bỏ sự kiện lớn nhất trong năm của chính họ trông giống hệt như một mớ hỗn độn, một sự rạn nứt khủng khiếp. Nhưng ngay sau đó, cũng chính cộng đồng này lại thông qua một đề xuất khác, dùng tiền để tài trợ cho sự xuất hiện của mạng lưới tại Hội nghị Token 2049, cũng ở Singapore. Điều này đặt ra một câu hỏi quan trọng. Rất nhiều tờ báo đã chấp lấy việc Summit bị hủy để viết những bài phân tích tiêu cực. Nhưng nếu thực sự hiểu về bản chất của blockchain, anh sẽ thấy đây là một tín hiệu bullish tối thượng. Tại sao lại như vậy? Nó chứng minh rằng hợp đồng thông minh quản trị đang thực sự hoạt động đúng như thiết kế gốc. Quyền lực định đoạt hàng triệu đô la không còn nằm trong tay một hội đồng quản trị khép kín, một công ty trung tâm hay một nhóm nhỏ lãnh đạo nữa. Nó hoàn toàn nằm trong tay người dùng thông qua sức mạnh của các lá phiếu trên chuỗi. Trao quyền thực sự. Vâng, họ có quyền nói không với một sự kiện do chính Foundation bảo trợ nếu họ thấy nó lãng phí, và nói có với một cơ hội quảng bá khác mà họ cho là mang lại tỷ suất hoàn vốn tốt hơn. Tiện nhắc đến năng lực của Cardano Foundation. Dù sự kiện 2026 bị hủy về phiếu bầu cộng đồng, tổ chức này vừa khẳng định được đẳng cấp thực sự của họ. Cardano Summit 2025 vừa mang về giải thưởng Best International Event tại lễ trao giải danh giá ICE Awards ở London. Một thành tựu đáng nể. Rất khủng lồ, trong một sự kiện hội tụ hơn 4.300 người tham dự, trải dài trên cả 6 châu lục. Rõ ràng, Foundation hoàn toàn có đủ năng lực để tổ chức những siêu sự kiện mang tầm vóc quốc tế. Thế nhưng, trong cấu trúc quyền lực mới này, dù bạn có giỏi đến đâu, cộng đồng vẫn là người giữ chìa khóa của kho bạc. Và khi quản lý một kho bạc phi tập trung ở quy mô hàng trăm ngàn người, sự hỗn loạn về mặt thông tin là điều khó tránh khỏi. Chắc chắn rồi, 9 người 10 ý mà. Để giải quyết tình trạng phân mảnh thông tin trong quá trình tranh luận trước khi bỏ phiếu, Foundation đã đề xuất một giải pháp. Họ muốn tạo ra một không gian thảo luận off-chain có cấu trúc, minh bạch và rõ ràng dành riêng cho các GD rep, tức là các đại diện được ủy quyền và những người nắm giữ tài sản. Kiểu như một diễn đàn chính thức. Đúng, mục tiêu là để các cử tri có thể tranh luận sâu về các đề xuất trước khi chốt hạ bằng phiếu bầu on-chain. Liên quan đến các GD-Rep này, có một thông tin đang gây ra những cuộc tranh luận nảy lửa. Bản thân nhà sáng lập Hoskinson vừa xác nhận ông đang chuẩn bị ra mắt một thứ gọi là đảng chính trị, Political Party. Đảng này sẽ hoạt động như một D-Rep khổng lồ nhằm điều phối các ưu tiên chiến lược cho toàn bộ hệ sinh thái. Một khái niệm gây khá nhiều tranh cãi. Quan đại, tôi thực sự phải phản biện lại điều này. Toàn bộ lý tưởng của không gian tiền mã hóa ngay từ ngày đầu tiên là để thoát khỏi các cấu trúc chính trị truyền thống, sự quan liêu và nạn bè phái. Việc mang khái niệm đảng chính trị vào một mạng lưới phi tập trung chẳng phải là một bước lùi thảm hại, quay lại đúng vạch xuất phát của hệ thống cũ sao? Sự hoài nghi của anh là phản xạ tự nhiên của hầu hết những người tin vào triết lý phân quyền thuần túy. Khái niệm đảng phái mang quá nhiều định kiến tiêu cực, nhưng hãy phân tích cơ chế hoạt động thực tế trên chuỗi để xem sự khác biệt nằm ở đâu. Chỉ nói thử xem. Trong hệ thống chính trị truyền thống, một đảng phái khi đắc cử sẽ kiểm soát toàn bộ bộ máy nhà nước và sức mạnh cưỡng chế, ép buộc mọi người phải đóng thuế. Còn trên nền tảng blockchain này, một đảng chính trị thực chất chỉ là một liên minh tự nguyện, một công cụ để tổ chức nguồn lực và ý tưởng. Ý chị là nó giống như một công đoàn hay một tổ chức vận động hành lang hơn là một đảng cầm quyền. Chính xác. Hãy tưởng tượng anh có một kho bạc trị giá hàng trăm triệu đô la và hàng chục ngàn người muốn đề xuất các hướng đi khác nhau. Một sự hỗn loạn thực sự. Nếu không có bất kỳ sự phối hợp tầm vĩ mô nào, mọi ý tưởng sẽ vấp phải nhau, ngân sách sẽ bị xé lẻ vào những dự án manh muốn và không có một tầm nhìn chiến lược dài hạn nào được thực thi. Vụ hủy bỏ Summit chính là minh chứng cho việc thiếu sự đồng thuận thống nhất. À, tôi bắt đầu hiểu rồi. Đảng chính trị của Hoskinson ra đời nhằm thu hút sức mạnh ủy quyền của những người có chung tầm nhìn, tạo ra một khối cử tri đủ lớn để thúc đẩy các dự án khổng lồ, ví dụ như đề xuất Prime 19,2 triệu đô la kia. Sự khác biệt cốt lõi ở đây là gì? Điểm mấu chốt tạo nên sự khác biệt hoàn toàn với hệ thống cũ là tín tự nguyện tuyệt đối. Nó không có quyền cưỡng chế bất kỳ ai. Nếu người dùng cảm thấy đảng này đang đi chệch hướng, họ chỉ cần rút lại phiếu ủy quyền của mình bất cứ lúc nào, ngay lập tức, chỉ bằng một cú nhấp chuột. Ok, góc nhìn đi sâu vào cơ chế tự nguyện đó thực sự đã làm sáng tỏ vấn đề. Nó không phải là một chính phủ áp đặt luật lệ lên người dân. Nó giống như việc một nhóm các cổ đông tự nguyện gom cổ phiếu của mình lại thành một khối biểu quyết chung, voting block, để gây áp lực buộc hội đồng quản trị phải ra mắt một sản phẩm mới. Chính xác là như vậy. Và nếu sản phẩm đó dở tệ, nhóm đó có thể tàn rã ngay ngày hôm sau. Đúng vậy. Đó là một bước trưởng thành tất yếu của hệ thống quản trị,
biến sự phân quyền hỗn loạn thành một cỗ máy điều phối có mục tiêu rõ ràng. Chà, chúng ta vừa đi qua một hành trình lượng thông tin khổng lồ. Hãy cùng đúc kết lại bức tranh toàn cảnh này. Nếu bất kỳ nhà quan sát nào ngoài kia chỉ chăm nhìn vào mức giá không phải $16 trên màn hình giao dịch hay bị cuốn theo những dòng tít giật gân vô căn cứ trên mạng xã hội, họ sẽ hoàn toàn mù quáng. Mù quáng trước một sự thật đang diễn ra. Đúng, một câu chuyện phát triển cực kỳ tích cực đang cuộn trào bên dưới bề mặt. Chúng ta đang chứng kiến một lớp hạ tầng mã nguồn mở chuẩn bị nâng cấp tốc độ lên hàng nghìn giao dịch mỗi giây với Ouroboros Laos. Chúng ta đang thấy một môi trường mà các hợp đồng thông minh được khóa chặt bằng các phương trình xác minh toán học nghiêm ngặt. Không những vậy, chúng ta còn thấy sự công nhận từ thế giới tài chính thực. Dòng tiền khổng lồ từ phố Wall đang len lỏi vào thông qua các hợp đồng tương lai của CME Group và việc tích hợp công nghệ mã hóa ẩn danh ZKP vào nghiệp vụ cốt lõi của Monument Bank chứng minh tính ứng dụng vượt trội của nó. Và cuối cùng, ấn tượng hơn cả là một bộ máy quản trị hoàn toàn tự trị đang chứng minh được sức mạnh thực tế, nơi quyền lực định đoạt hàng triệu đô la và định hình chiến lược tương lai hoàn toàn nằm trong tay cộng đồng người dùng. Một mô hình DAO thực sự hoạt động trơn tru. Để kết thúc chuyến deep dive hôm nay, có một suy ngẫm vô cùng táo bạo mà tôi muốn gửi gắm đến những người đang theo dõi. Ban đầu, chúng ta đã nói về việc thị trường luôn kỳ vọng vào sự rõ ràng trắng đen của biểu đồ giá. Nhưng hiện thực công nghệ bên dưới lại đang vẽ nên một chân trời mới. Một chân trời rất khác. Nghĩ mà xem, nếu một hệ thống mạng lưới có thể tự tổ chức, phân bổ nguồn lực để bồi thường cho nạn nhân bị tấn công mà không cần phá vỡ tính bất biến của lịch sử. Nếu nó có thể tự cập nhật để xử lý hàng vạn tác vụ mỗi giây bằng các thuật toán học tuyệt đối. Vần nếu nó cho phép hàng trăm ngàn con người trên khắp thế giới trực tiếp bỏ phiếu để vận hành một kho bạc khổng lồ một cách minh bạch. Thì giới hạn nằm ở đâu? Đúng vậy. Đến thời điểm nào, giới hạn định nghĩa của chúng ta sẽ bị phá vỡ? Đến khi nào, nó sẽ ngừng bị kìm kẹp trong cái tên một loại tiền mã hóa đơn thuần và chính thức vươn mình trở thành một hình thái quốc gia kỹ thuật số độc lập tự chủ hoàn toàn? Chà, một câu hỏi mang tính bước ngoặt, định hình lại toàn bộ cách nhân loại nhìn nhận về giá trị, tổ chức xã hội và sự phân quyền trong thời kỳ sắp tới.